Chào anh em nhé. Thì hôm nay lại về được hai cây thước. Đấy, không có hộp nhé, hai cây thước bãi Nhật, đo rất là chuẩn xác nhá, còn ra vào rất là ok nhá. Đấy. Có rồi là cái con này thì đang bị mất nắp pin. Đấy, mất nắp pin nhá, anh em về thì vẫn chạy ok nhá, vẫn đo đạc bình thường. Đấy, số rất là ok luôn, không loạn không nảy nhá. Đấy, rất là ok. Đấy, không nảy không loạn nhá. Đấy, hai cây này 1,5 triệu. Anh em nào cần thì liên hệ em nhá. Chào các bác nhá. Đấy, rất là đảm bảo, rất đẹp, thước rất đẹp luôn nhé. Mỗi tội là nó không có vỏ hộp, không có ấy thì giá 1,5 triệu hai cây. Chào các bác nha.